Chuyên gia báo động dân số Trung Quốc sẽ giảm một nửa trong 45 năm tới. Mảnh vỡ đường hầm bắn tung tóe do lở núi kinh hoàng ở Trung Quốc. Taliban điều động hàng vạn binh sĩ tập kết ở sân sau của Nga, có nguy cơ giao tranh. Ecuador thiết lập trật tự sau vụ bạo lực nhà tù khiến cho 116 người chết. Mùa đông rét buốt đe dọa 100 triệu người Trung Quốc ở nơi khủng hoảng thiếu điện. 18 tỉnh Thái Lan vẫn chìm nổi trong dòng lũ, Bangkok chưa thoát nạn. Du khách đổ xô chiêm ngưỡng cảnh núi lửa Hawaii phun trào. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Quy mô dân số Trung Quốc đang giảm nhanh hơn dự kiến, với tổng dân số có thể giảm còn một nửa trong vòng 45 năm tới, theo báo South China Morning Post trích một nghiên cứu mới đây cảnh báo. Nghiên cứu dựa trên dữ liệu của chính phủ về tỷ lệ sinh trung bình của mỗi phụ nữ Trung Quốc vào năm ngoái là 1,3, thấp hơn hẳn tỷ lệ cần thiết là 2 để duy trì ổn định dân số. Trung Quốc hiện có tổng cộng hơn 1,4 tỷ người. Năm 2019, Liên Hợp Quốc dự đoán nước này sẽ còn khoảng 1,3 tỷ người đến năm 2065. Một ước tính khác do Đại học Washington đưa ra vào năm ngoái, dự báo dân số Trung Quốc sẽ giảm còn một nửa vào năm 2100. Thế nhưng, nghiên cứu mới nhất do nhóm giáo sư Zhang Guangbao ở Đại học Giao thông Tây An báo động rằng việc suy giảm dân số diễn ra nghiêm trọng hơn. Chẳng hạn như dự đoán của Liên Hợp Quốc đã dựa vào dữ liệu cũ, với tỷ lệ sinh trung bình của phụ nữ Trung Quốc vẫn ở mức trên 1,7 trẻ em. Trên thực tế, Trung Quốc chỉ có 12 triệu đứa trẻ chào đời vào năm ngoái, thấp hơn 25% so với ước tính của Liên Hợp Quốc. Giới chức Trung Quốc cần phải chú ý hơn về những xu hướng tiêu cực đối với sự tăng trưởng dân số và cần có biện pháp chủ động phòng tránh, theo giáo sư Jiang kết luận trong công trình nghiên cứu đăng trên tạp chí Kinh tế Tài chính Đại học Tây An. Tỷ lệ sinh của phụ nữ Trung Quốc là 1,3, dù thấp bất ngờ nhưng nó dựa trên cuộc điều tra dân số mới nhất và chính xác nhất. Vì lần đầu tiên Trung Quốc sử dụng thiết bị kỹ thuật số trong thu thập dữ liệu và đối chiếu toàn diện giữa nhiều cơ quan chính phủ. Năm ngoái, đại dịch Covid-19 bùng phát cũng ảnh hưởng đến tỷ lệ sinh. Tuy nhiên, nhóm giáo sư Jiang cho rằng khả năng tỷ lệ sinh tăng lên trong mấy năm tới là rất khó. Nhóm nghiên cứu cảnh báo, nếu tỷ lệ sinh giảm xuống mức 1, dân số Trung Quốc sẽ giảm một nửa trong vòng 29 năm tới. Các cặp vợ chồng ngại sinh con vì áp lực kinh tế ngày càng lớn, xã hội đang thiếu hụt nghiêm trọng về dịch vụ hỗ trợ sinh con và chăm sóc cho trẻ. Trong khi chính phủ Trung Quốc hồi đầu năm đã nới lỏng chính sách dân số, cho phép tất cả gia đình có thể có 3 trẻ em, hàng loạt nghiên cứu chỉ ra những yếu tố về kinh tế bao gồm giá bất động sản tăng cao đã phá tan kế hoạch sinh nở của nhiều cặp đôi. Ở nhiều nước như Hoa Kỳ, giá bất động sản tăng có thể thúc đẩy tỷ lệ sinh tăng theo, vì sự biến động này giúp mọi người giàu có hơn. Nhưng Trung Quốc phải đối diện với hoàn cảnh ngược lại, giá đất tăng, giá nhà tăng. Nhiều người suốt đời phải ở thuê trong không gian chật hẹp tại những đô thị lớn. Do đó, việc nuôi dưỡng một đứa trẻ trong ít nhất 18 năm cũng trở thành bài toán nan giải. Đoạn video ghi lại khoảnh khắc lở núi bất ngờ xảy ra hôm 30 tháng 9 ở lối vào đường hầm giao thông thuộc tuyến đường G347, huyện Hắc Thủy, khu tự trị A Bá, tỉnh Tứ Xuyên, miền Tây Nam Trung Quốc. Sau đó, lực lượng chức năng đã đến thu dọn mảnh vỡ, cho phép phương tiện tiếp tục lưu thông dưới sự giám sát kỹ càng và sẵn sàng cứu nạn. Vụ lở núi cũng không gây ra thương vong. Hôm thứ Bảy tuần trước, ít nhất 2 người chết và 12 người khác mất tích, cũng do lở đất ở tỉnh Tứ Xuyên. Vụ việc do mưa lớn và kéo theo lở bùn ở huyện Thiên Toàn. Đến hôm sau, trận động đất xảy ra khiến giới chức địa phương thiết lập mức ứng phó thiên tai mức độ 2 trên hệ thống 4 cấp. Tỉnh Tứ Xuyên đã triển khai 260 nhân viên cứu hộ đến huyện Thiên Toàn để tìm kiếm người sống sót. Nga kêu gọi hai bên hàng xóm là Tajikistan và Afghanistan tìm cách giải quyết xung đột bằng sự đồng thuận chung. Moscow cho biết đã nắm tình hình về căng thẳng chực chờ bùng nổ. Thậm chí, hai bên láng giềng đã gửi lính tập kết hoành tráng ở đường biên giới chung. Theo hãng tin TASS dẫn lời Bộ Ngoại giao Nga nói vào hôm 30 tháng 9, Tổng thống Tajikistan Emomali Rakhmon đã từ chối thừa nhận chính phủ tạm thời của Taliban vừa thành lập ở Kabul. Ông Rakhmon còn lên án Taliban vi phạm nhân quyền khi nhóm Hồi giáo quyết tâm đập nát thành trì kháng chiến của phe đối lập ở thung lũng Panjshir. Ngược lại, Taliban cảnh báo nước láng giềng chớ nên can thiệp vào vấn đề nội bộ ở Afghanistan. Theo Reuters, người Tajik chiếm khoảng 1/4 dân số Afghanistan, nhưng người Pashtun, lực lượng chủ chốt của Taliban, vẫn chiếm đa số và bị cáo buộc từng nhiều lần đàn áp những sắc tộc hay tôn giáo khác. Trước tình trạng căng thẳng vùng biên giới, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga lên tiếng,
Chúng tôi đang theo dõi sát sao về mối quan hệ mâu thuẫn leo thang giữa Tajikistan và Afghanistan, cũng như chú ý tới những tuyên bố mạnh mẽ từ lãnh đạo hai nước. Theo thông tin của Taliban, hàng vạn chiến binh đặc nhiệm của Afghanistan đã tiến về tỉnh Takha, miền đông bắc nước này, giáp với Tajikistan. Ở bên kia chiến tuyến, Tajikistan cũng tiến hành diễu binh ở hai tỉnh vùng biên vào thứ Tư và thứ Năm. Nước này vốn có một căn cứ quân sự quan trọng của Nga và được xem là sừng sao của Moscow. Mặt khác, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin hôm thứ Tư bày tỏ lo ngại sự an toàn cho những cựu phi công và binh sĩ người Afghanistan do Lầu Năm Góc huấn luyện, những người đã vượt biên tới Tajikistan hồi tháng trước khi Taliban trỗi dậy nắm quyền. Cũng liên quan tới căng thẳng biên giới nhưng là giữa Kosovo với Serbia. Hôm 30 tháng 9, Kosovo đã đồng ý rút cảnh sát ở biên giới phía bắc giáp với Serbia, chấm dứt mâu thuẫn hơn một tuần nay về quy định biển số xe. Lực lượng NATO cũng đã tham gia gìn giữ an ninh vùng biên giới. Trước đó, Kosovo đã yêu cầu mọi tài xế từ Serbia đi vào vùng lãnh thổ nước này đều phải có giấy đăng ký tạm thời. Đây là sự trả đũa của Kosovo đối với quy định tương tự của Serbia có hiệu lực từ năm 2008. Sau đó, giữa bối cảnh căng thẳng ở đỉnh điểm sụt sôi, Liên minh châu Âu EU đã can thiệp và giúp bình thường hóa mối quan hệ. Chúng tôi đã đạt tới thỏa thuận, thêm một đặc phái viên của EU tại Kosovo cho biết với Reuters. Biển số xe được xem là một biểu tượng của sự độc lập mà Kosovo vẫn đang tìm kiếm suốt nhiều năm trên trường quốc tế sau khi tách ra khỏi Serbia. Trong đợt căng thẳng vừa qua, Serbia đã điều động nhiều tiêm kích và xe tăng thiết giáp áp sát vùng biên giới nhằm dằn mặt đanh thép người hàng xóm. Cảnh sát quốc gia Ecuador hôm 30 tháng 9 đã cử 400 sĩ quan đến giúp thiết lập trật tự tại một trong những nhà tù lớn nhất nước này. Vụ bạo động mới đây đã khiến cho ít nhất 116 phạm nhân tử vong và 80 người khác bị thương. Các sĩ quan đã lục soát từng buồng giam để tìm kiếm vũ khí bị giấu kín sau khi bùng nổ vụ bạo lực thảm khốc bậc nhất lịch sử Ecuador. Một sĩ quan cảnh sát cho biết đang truy tìm tung tích kẻ cầm đầu nổi loạn. Bạo lực bùng nổ từ bên trong trại giam với các băng nhóm có đầy đủ vũ trang. Hiện chúng tôi đang cố gắng thu hồi số vũ khí này, trích lời chỉ huy cảnh sát Tanya Varela nói trước báo giới. Trong khi các gia đình đứng ngoài nhà tù than khóc và mong đòi lại thi thể của nạn nhân, giới chức vẫn đang điều tra nguyên nhân vụ việc. Trong hai vụ xung đột nhà ngục gây hậu quả lớn vào tháng 2 và tháng 7 năm nay, cảnh sát cho biết đều liên quan đến cuộc đấu tranh quyền lực giữa các nhóm tội phạm buôn lậu. Ecuador vốn là các băng nhóm thế giới ngầm chọn làm địa bàn trung chuyển hàng hóa trái phép từ các nước hàng xóm Colombia và Peru tuồn vào Mỹ và châu Âu. Theo Reuters, ban quản lý nhiều nhà máy ở một thành phố phía đông bắc Trung Quốc vào hôm 30 tháng 9 cho biết họ sẽ sớm phá sản nếu giới chức địa phương ngắt điện ồ ạt như thời gian gần đây. Bắc Kinh đang nỗ lực hết sức để vận chuyển nguyên liệu than, từ đó khôi phục, đẩy mạnh sản xuất nhiệt điện ở phần nửa tỉnh thành trên cả nước. Hiện giờ khủng hoảng thiếu điện tồi tệ nhất trong nhiều năm đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng tại 3 tỉnh thành phía đông bắc, vốn là nơi sinh sống của gần 100 triệu người. Gao Lei, giám đốc một nhà máy sản xuất thiết bị máy giặt cho biết, nguồn điện vô cùng quan trọng đối với sinh hoạt của người dân và với sự tồn tại của những doanh nghiệp nhỏ như chúng tôi, dù sẽ sớm sụp đổ, chúng tôi vẫn chịu đựng nếu cúp điện là những gì quốc gia đang cần. Wang Jianzhong, người quản lý cơ sở luyện thép cho biết, ông lo ngại nhà máy sẽ sớm dừng hoạt động. E rằng cúp điện sẽ còn kéo dài, chúng tôi không thể sản xuất nếu điện năng không đảm bảo. Từ tuần trước, hơn 100 công ty từ sản xuất điện tử đến khai thác vàng đã phải dừng hoạt động do bị cúp điện. Nguyên nhân của cuộc khủng hoảng là do giá than tăng cao quá mức, mà đây là nguyên liệu cần thiết để sản xuất 2/3 điện năng của Trung Quốc. Sau đó, giới chức can thiệp và thắt chặt việc phân bổ cho các nhà máy trên cả nước. Chính phủ cho biết ưu tiên hàng đầu là đảm bảo điện năng cho cuộc sống sinh hoạt của người dân và đủ dùng cho các thiết bị sưởi ấm khi mùa đông đang đến. Người dân miền Trung Thái Lan đang nỗ lực khắc phục hậu quả thảm khốc của mưa lũ sau bão Diamu. Trong đợt thiên tai này, ít nhất 7 người thiệt mạng suốt tuần qua, 200.000 ngôi nhà bị ngập nước ở 30 tỉnh thành. Đến hôm qua, 30 tháng 9, nước vẫn bủa vây ở 18 tỉnh thành phố. Một chủ hộ kinh doanh của tỉnh Nakhon Sawan, cách thủ đô Bangkok khoảng 200 km về hướng Bắc, cho biết, chúng tôi chuẩn bị bao cát ngăn dòng lũ nhưng chẳng có ích gì. Hình ảnh từ trên cao cho thấy thành phố không còn nơi nào khô ráo, các đô thị và đồng lúa đều nửa nổi nửa chìm dưới lòng nước. Giới chức cảnh báo người dân vẫn nên cảnh giác ở ven sông Chao Phraya, chảy qua Bangkok, mực nước sông dự kiến tăng cao từ hôm nay đến tuần sau. Lãnh đạo Bangkok Ashwin Kwanmuan cho biết, thành phố đã tăng cường các biện pháp phòng ngừa, trong khi đó Thủ tướng Prayut Chan-o-cha cho biết mực nước sông sẽ giảm trong vòng 10 đến 15 ngày tới nếu không có thêm bão càn quét.
Giới chức khẳng định tình hình được kiểm soát, không có nguy cơ lặp lại thảm kịch lũ lụt tồi tệ nhất nửa thế kỷ vào năm 2011, sau khi lũ cướp đi sinh mạng của hơn 500 người, làm tê liệt vành đai công nghiệp quanh thủ đô Bangkok. Thủ đô Tokyo, Nhật Bản hôm 30 tháng 9 khẩn cấp đón bão Mindun, cơn bão tấn công cả vùng Đông Bắc, gây ra gió mạnh và mưa lớn ở thủ đô vào hôm nay, 1 tháng 10. Bão Mindun trong tiếng Hàn nghĩa là bồ công Anh, từng có thời gian ngắn mạnh lên cấp 5, nhưng đã suy yếu khi tiến về Nhật Bản. Hôm nay cơn bão giảm xuống cấp 2 khi áp sát Tokyo. Đài truyền hình địa phương cho biết sóng cao đánh vào bờ biển ở đảo xa Hachijoma, cách thủ đô 300 km về hướng Nam. Vùng đại đô thị Tokyo có thể hứng lượng mưa từ 10 đến 15 cm từ nay cho đến ngày 2 tháng 10, theo Cục Khí tượng Nhật Bản dự báo. Giới chức cảnh báo về tình trạng gián đoạn giao thông. Thiết bị nghiên cứu bão trên biển Celtron đã ghi lại khung cảnh tâm bão Sam hoành hành trên Đại Tây Dương vào hôm 30 tháng 9 với những cơn sóng dâng cao và gió giật dữ dội. SD-1045, chiếc Celtron ghi lại đoạn phim này là một phần của hạm đội gồm 5 chiếc Celtron có nhiệm vụ thu thập dữ liệu về các cơn bão trên Đại Tây Dương trong mùa bão này. Được biết, chúng chạy bằng năng lượng mặt trời và được trang bị cảnh báo, cho phép hoạt động trong các điều kiện khắc nghiệt nhất. Nhà sáng lập Celtron, Richard Jenkin cho biết, Celtron sẽ thực hiện tốt các nhiệm vụ mạo hiểm mà chưa tàu nghiên cứu nào làm được. Chúng sẽ đi thẳng vào mắt bão, thu thập những dữ liệu có thể làm thay đổi hiểu biết của chúng ta về những cơn bão mạnh này. Celtron đã lướt qua những con sóng cao đến 15 mét và chống chọi với sức gió trên 193 km/h ở Đại Tây Dương để ghi lại những khoảnh khắc này. Theo dự báo thời tiết, cơn bão Sam mạnh cấp 4 và đã đạt cường độ cực đại khi ở ngoài khơi. Tuy nhiên, Trung tâm Bão Quốc gia của Hoa Kỳ vẫn cảnh báo rằng cơn bão này có thể hoành hành dọc theo bờ biển Đại Tây Dương trong cuối tuần này. Cơ quan khảo sát địa chất Hoa Kỳ USGS vừa cho biết núi lửa Kilo của Hawaii đã thức giấc trở lại sau gần một năm ngủ yên với vụ phun trào dung nham vào hôm 30 tháng 9. Cơ quan này cho biết các dòng dung nham nóng chảy đã lấp đầy miệng núi lửa của Kilo và kéo theo làn khói nghi ngút bao phủ bầu trời. Hiện vụ núi lửa phun trào này không gây ra bất kỳ mối đe dọa nào đối với các khu vực dân cư gần đó. Nhà địa chất học USGS Natalia Declin cho biết các hoạt động phun trào dung nham chỉ giới hạn trong khu vực núi lửa và không lan rộng ra bên ngoài. Dù vậy, cơ quan chức năng vẫn cảnh báo những cư dân sống ở chiều xuôi gió của núi lửa cần thận trọng với các khí độc như lưu huỳnh dioxide và các khí khác có thể gây kích ứng hệ hô hấp. Những du khách hiếu kỳ có thể chiêm ngưỡng núi lửa phun trào từ khoảng cách an toàn. Kiliao là ngọn núi lửa trẻ nhất và hoạt động mạnh nhất trên đảo Hawaii, khi lần phun trào gần nhất là vào tháng 12 năm 2020. Hôm 30 tháng 9, dung nham từ vụ phun trào núi lửa Cumbre Vieja ở trên La Palma của Tây Ban Nha đã tràn xuống Đại Tây Dương và bồi đắp nên một mỏm đá rộng hơn 500 mét, kéo dài dọc theo đường bờ biển phía Tây của hòn đảo. Nhà núi lửa học thuộc Hội đồng Nghiên cứu Quốc gia Tây Ban Nha Vicente Soler cho biết, khi chảy ra biển, dung nham ít có khả năng gây thiệt hại cho đất liền. Kể từ lần phun trào ngày 19 tháng 9, hàng ngàn người dân đã phải sơ tán. Dòng dung nham đã phá hủy hơn 800 tòa nhà, cùng các đồn điền trồng chuối, đường xá và các cơ sở hạ tầng khác trên đảo La Palma. Sau gần 10 ngày, dòng dung nham từ ngọn núi lửa Cumbre Vieja mới chạm tới đại dương gần thị trấn Tazacorte. Khi tiếp cận với mặt nước, dung nham nguội đi nhanh chóng và bồi đắp thành mỏm đá, mở rộng lãnh thổ của hòn đảo. Bất chấp lo ngại về những khí độc thải ra khi dung nham phản ứng với nước biển, các nhà chức trách cho biết chất lượng không khí trên hòn đảo vẫn đạt mức an toàn. Tuy nhiên, các đám mây bụi từ vụ phun trào núi lửa có thể che khuất mặt trời và ảnh hưởng tầm nhìn. Hiện một số ngôi làng gần bờ biển vẫn đang phong tỏa để đề phòng bất trắc, nhưng một số nông dân trồng chuối đã được cho phép quay trở lại đồng điền để chăm sóc cây trồng. Liên Hợp Quốc mới đây cảnh báo Myanmar đang đối diện một cuộc khủng hoảng nghiêm trọng với mức độ nghèo đói chưa từng xảy ra ở quốc gia Đông Nam Á trong gần 2 thập kỷ qua. Cụ thể, điều phối viên về nhân đạo của Liên Hợp Quốc tại Myanmar, Andrew Kirkwood cho biết, số người cần hỗ trợ tăng lên gấp 3 lần trong 8 tháng qua, kể từ khi cuộc chính biến ngày 1 tháng 2. Trong khi đó, khoảng 20 triệu người, tức gần một nửa dân số nước này, đang sống trong cảnh nghèo đói. Phát biểu trong cuộc họp báo trực tuyến ngày 30 tháng 9, ông cho rằng cuộc khủng hoảng là kết quả của xung đột gia tăng từ khi chính phủ quân sự đảo chính và đại dịch Covid-19 hoành hành với từng làn sóng dồn dập. Ông nói cách khác, tình hình mà chúng ta đang đối diện ở đây là khủng hoảng chồng khủng hoảng và chưa có khủng hoảng nào được giải quyết. Theo điều phối viên Liên Hợp Quốc, nguồn lực tổ chức của Myanmar hiện không đủ để hỗ trợ 3 triệu người cần hỗ trợ của nước này. Do đó, ông đang kêu gọi các bên tham gia vào nỗ lực giải quyết khủng hoảng.
Trong một báo cáo gần đây, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres cũng đã lên tiếng kêu gọi cộng đồng quốc tế đối phó khẩn cấp cuộc khủng hoảng chính trị xuất phát từ cuộc chính biến ở Myanmar. Theo Hiệp hội Hỗ trợ Tù nhân Chính trị AAPP, quân đội Myanmar đã có được cuộc đối phó đối với những người phản đối, với hơn 1.100 người dân thiệt mạng và 8.400 người bị bắt giam kể từ cuộc chính biến ngày 1 tháng 2. Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Mỹ CDC khuyến cáo phụ nữ mang thai cần chủ động tiêm phòng do có nguy cơ biểu hiện triệu chứng nặng khi mắc Covid-19. Khuyến cáo ban hành từ hôm thứ Tư nhấn mạnh vaccine không chỉ an toàn và hiệu quả đối với phụ nữ mang thai mà còn tác dụng bảo vệ cao. Với thực tế hiện giờ ở Mỹ là mẹ bầu có nguy cơ nhiễm Covid-19 nặng hơn so với những phụ nữ khác. Trong tuần qua, có tới 125.000 trường hợp phụ nữ Mỹ mang thai mắc Covid-19, trong đó bao gồm 22.000 ca nhập viện và 161 ca tử vong. CDC còn cho biết, trong tháng 8, số bệnh nhân mang thai tử vong do Covid-19 cao nhất từ trước đến nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.